Có bao giờ bạn ngồi giữa một đám đông, miệng cười nói, nâng ly chúc tụng, nhưng trong lòng lại thấy trống rỗng đến lạnh người chưa? Hoặc có những đêm trở về nhà, bạn kiệt sức không phải vì làm việc quá nhiều, mà vì đã phải gồng mình đóng một vai diễn không phải là mình trong suốt 8 tiếng đồng hồ. Chúng ta đang sống trong một thời đại ồn ào của tiếng còi xe, ồn ào của mạng xã hội, và đáng sợ nhất là sự ồn ào của những mối quan hệ, những thói quen và những suy nghĩ độc hại đang gào thét trong tâm trí. Bạn muốn hét lên, muốn đập tan tất cả để tìm lại chút bình yên. Nhưng khoan đã, sự ồn ào không thể dập tắt bằng sự ồn ào hơn. Bạn có biết quyết định quyền lực nhất, đáng sợ nhất, nhưng cũng tự do nhất mà một con người có thể đưa ra là gì không? Đó là quay lưng đi trong im lặng, không cảnh báo, không cãi vã, không một lời giải thích, chỉ đơn giản là bạn chọn bình yên thay vì hỗn loạn. Nghe thì dễ, nhưng để làm được, đó là cả một cuộc cách mạng trong tư tưởng. Các triết gia khắc kỷ cổ đại đã thấu hiểu điều này từ hàng ngàn năm trước. Họ dạy chúng ta rằng sức mạnh thực sự không nằm ở việc bạn có thể hét to đến mức nào, mà nằm ở khả năng kiểm soát việc bạn sẽ im lặng buông bỏ cái gì. Hôm nay, hãy cùng tôi, chúng ta sẽ đi qua 15 thứ mà bạn buộc phải loại bỏ âm thầm ra khỏi cuộc đời mình. Hãy nhớ là âm thầm, không cần thông báo cho cả thế giới biết bạn đang thay đổi. Hãy cứ lẳng lặng mà làm, để rồi khi kết quả lên tiếng, sự chuyển hóa của bạn sẽ khiến tất cả phải ngỡ ngàng. Hãy hít một hơi thật sâu. Chúng ta bắt đầu. Điều thứ nhất, chiếc mặt nạ người tốt bạn đeo để đổi lấy sự chấp thuận. Hãy thành thật với nhau một chút. Đã bao nhiêu lần bạn gật đầu trong khi thâm tâm muốn lắc đầu kịch liệt? Đã bao nhiêu lần bạn cười hùa theo một câu chuyện nhạt nhẽo của sếp, hay im lặng nuốt cục tức vào trong chỉ để giữ cái gọi là hòa khí? Đó là một sự diễn xuất mệt mỏi. Bạn đang đeo một chiếc mặt nạ. Có thể nó bắt đầu từ khi bạn còn đi học, cố gắng ngoan ngoãn để thầy cô vui lòng, rồi nó lớn lên cùng bạn, biến thành sự khéo léo nơi công sở, sự nhẫn nhịn trong gia đình. Dần dần, bạn xây dựng nên một phiên bản an toàn, dễ mến, ai cũng thích. Nhưng có một nghịch lý tàn nhẫn thế này, khi người ta thích phiên bản đeo mặt nạ đó, họ không thích bạn, họ thích cái vai diễn mà bạn đang đóng. Và cái giá phải trả là gì? Là sự cô đơn tột cùng ngay giữa những tràng pháo tay, bởi vì không ai thực sự biết con người thật của bạn là ai, kể cả chính bạn đôi khi cũng quên mất. Bạn giống như một con tắc kè hoa đổi màu liên tục để hòa lẫn vào môi trường, đến mức quên mất màu sắc nguyên bản của mình là gì. Triết gia Seneca từng nói, thà bị ghét vì con người thật của mình, còn hơn được yêu quý vì giả tạo thành người khác. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm một cốc nước nóng, nó nóng đến mức bỏng tay. Bạn có cần ai cho phép để buông cái cốc đó xuống không? Không, bạn buông nó vì bản năng sinh tồn. Việc đeo mặt nạ cũng vậy, nó đang làm bỏng tâm hồn bạn mỗi ngày. Bạn thấy kiệt quệ sau mỗi cuộc gặp gỡ, thấy rỗng tuếch sau những lời khen xã giao. Đó là tín hiệu SOS từ bên trong. Việc gỡ bỏ mặt nạ không có nghĩa là bạn trở nên thô lỗ hay bất cần. Nó có nghĩa là bạn bắt đầu tôn trọng sự thật. Nếu bạn không thích, hãy nói không thích. Hoặc ít nhất, hãy im lặng chứ đừng giả vờ thích. Ban đầu, có thể bạn sẽ mất đi một vài người bạn, một vài mối quan hệ. Đừng sợ. Những người rời đi khi bạn sống thật chính là những người chưa bao giờ thuộc về cuộc đời bạn. Họ chỉ yêu cái mặt nạ thôi. Hãy để họ đi, để những người trân trọng con người thật của bạn có chỗ mà bước tới. Điều thứ hai, cái cớ ngọt ngào mang tên ngày mai. Để mai rồi tính. Thôi nay mệt rồi, mai bắt đầu tập thể dục. Mai mình sẽ viết trang sách đầu tiên. Quen không? Quá quen. Ngày mai là kẻ cắp đại tài nhất lịch sử nhân loại. Nó không lấy trộm tiền bạc, nó lấy trộm thời gian và giấc mơ của bạn một cách êm ái đến mức bạn còn cảm thấy biết ơn nó vì nó cho bạn sự thoải mái tức thời. Nó ru ngủ lương tâm của bạn rằng mình không bỏ cuộc, mình chỉ rời lại một chút thôi. Nhưng hãy nhìn lại xem, cái ngày mai mà bạn hứa cách đây 3 năm, giờ nó đang ở đâu? Những dự định, những khao khát cháy bỏng một thời, giờ đã bị chôn vùi dưới lớp bụi dày đặc của hàng ngàn cái ngày mai. Chúng ta thường chờ đợi một thời điểm hoàn hảo, chờ khi có đủ tiền, chờ khi con cái lớn, chờ khi tâm trạng tốt hơn. Nhưng sự thật trần trụi là sẽ không bao giờ có thời điểm hoàn hảo, sẽ luôn có một vấn đề gì đó phát sinh. Tôi muốn bạn hình dung thế này, cuộc đời giống như một chiếc thang cuốn đang đi xuống. Nếu bạn đứng yên, tức là trì hoãn, bạn sẽ bị tụt lùi. Muốn đi lên, bạn phải bước, và phải bước ngay bây giờ. Seneca đã cảnh báo chúng ta, trong khi chúng ta đang trì hoãn, cuộc sống vẫn cứ trôi đi, thời gian không phải là vô hạn. Mỗi lần bạn nói để mai, bạn đang đánh cược với số phận, vì chưa chắc ngày mai đã đến, hoặc nếu nó đến, chưa chắc bạn còn cơ hội để làm điều đó. Hành động không cần sự hoàn hảo, nó cần sự bắt đầu. Một trang viết giờ tệ ngày hôm nay còn giá trị hơn một kiệt tác nằm trong đầu bạn vào ngày mai. 5 phút tập thể dục hôm nay quý giá hơn kế hoạch tập gym hùng hậu vào tháng sau. Hãy loại bỏ từ ngày mai ra khỏi từ điển hành động của bạn. Chỉ có ngay bây giờ hoặc không bao giờ. Sự thay đổi vĩ đại luôn bắt đầu từ những bước chân lầm lũi, không ai thấy, ngay trong chính giây phút hiện tại này. Điều thứ ba, cuốn băng rẻ của quá khứ. Có những người sống ở hiện tại, nhưng linh hồn lại bị xích chặt vào một cột mốc nào đó trong quá khứ.
Một câu nói xúc phạm từ 5 năm trước vẫn văng vẳng bên tai. Một thất bại trong kinh doanh vẫn làm bạn nhói tim mỗi khi nghĩ đến khởi nghiệp. Một mối tình tan vỡ vẫn khiến bạn e dè với hạnh phúc mới. Tâm trí bạn giống như một cái máy cassette cũ kỹ, cứ tua đi tua lại một đoạn băng rè, méo mó và đau thương. Bạn phân tích nó, mổ xẻ nó, tự hỏi, giá như mình làm khác đi, tại sao họ lại đối xử với mình như thế? Nhưng bạn ơi, hãy tỉnh táo lại đi. Việc bạn dằn vặt bản thân lúc này có thay đổi được sự kiện đã xảy ra không? Không, nó chỉ làm cho vết thương cũ dì máu trở lại. Bạn đang tự cầm dao đâm vào mình mỗi ngày, trong khi người gây ra vết thương đó có lẽ đang vui vẻ ở một nơi nào đó và quên sạch mọi chuyện rồi. Đây là sự tự ngược đãi tinh thần. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta một bài học cốt tử, chấp nhận những gì không thể thay đổi. Quá khứ là thứ đã chết, nó là tro tàn. Bạn không thể xây dựng một ngôi nhà trên đống tro tàn nếu không chịu dọn dẹp nó đi. Tôi không bảo bạn phải quên, ký ức là bài học, nhưng hãy biến ký ức thành thư viện, nơi bạn thỉnh thoảng ghé vào để tra cứu kinh nghiệm, chứ không phải là nhà tù để bạn nhốt mình trong đó cả đời. Hãy tưởng tượng bạn đang đeo một chiếc ba lô nặng trĩu đá tảng trên vai. Mỗi viên đá là một nỗi đau quá khứ. Bạn leo núi cuộc đời với gánh nặng đó, rồi than thở sao mình đi chậm, sao mình mệt mỏi. Hãy tháo nó xuống, đặt nó bên vệ đường, im lặng và bước tiếp. Không cần một nghi thức chia tay ồn ào nào cả. Chỉ cần một ý niệm trong đầu, chuyện đó đã xong rồi, mình vẫn sống và mình sẽ sống tiếp. Sự tha thứ thực chất không phải là món quà cho người khác, mà là sự giải thoát cho chính bạn. Tha thứ để cái đầu được nhẹ, để đôi chân được thanh thoát. Bạn xứng đáng với những buổi sáng thức dậy mà không bị bóng ma quá khứ đè nặng lên ngực. Điều thứ tư, sự ăn xin cảm xúc. Đây có lẽ là điều đau đớn nhất để thừa nhận, nhưng lại là bước ngoặt quan trọng nhất để trưởng thành. Bạn có đang nhắn những tin nhắn dài dằng dặc để giải thích cho một người không buồn đọc không? Bạn có đang cố gắng làm hài lòng một người luôn coi sự hiện diện của bạn là điều hiển nhiên không? Bạn có đang chờ đợi mòn mỏi một chút vụn bánh tình cảm, sự chú ý rơi vãi từ bàn tiệc của người khác không? Đó gọi là ăn xin cảm xúc, và sự im lặng sau những lần ăn xin đó, nó ê chề lắm. Nó bào mòn lòng tự trọng của bạn từng chút một. Chúng ta thường lầm tưởng rằng nếu mình cố gắng thêm một chút, yêu nhiều hơn một chút, hy sinh nhiều hơn một chút, người ta sẽ cảm động và quay lại yêu thương mình. Nhưng tình cảm con người không hoạt động theo cơ chế tích điểm đổi quà. Tình yêu hay sự tôn trọng, nếu phải quỳ gối xuống để xin, thì đó không phải là tình yêu, đó là sự bố thí. Và bạn, một con người với đầy đủ phẩm giá, không sinh ra để nhận sự bố thí tình cảm. Hãy nhớ câu này, cánh cửa không mở, không phải là do bạn gõ chưa đủ mạnh, mà là do bạn đang gõ nhầm nhà. Việc bạn cần làm ngay bây giờ là đứng dậy, phủi bụi trên đầu gối và bước đi. Không oán trách, không chửi rủa, không đòi công bằng. Bởi vì sự trả thù ngọt ngào nhất chính là thu hồi lại năng lượng của bạn. Khi bạn ngừng theo đuổi, ngừng giải thích, ngừng cố gắng chứng minh giá trị của mình, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Bạn bắt đầu tỏa sáng, thứ ánh sáng của lòng tự tôn. Khi bạn biết trân trọng chính mình, bạn sẽ tự động thiết lập một bộ lọc. Những kẻ chỉ muốn lợi dụng bạn sẽ dạt ra xa, và những người thực sự trân trọng giá trị của bạn sẽ bị thu hút tới. Đừng biến mình thành một phương án dự phòng. Đừng để ai đó rảnh rỗi mới nhớ đến bạn, buồn chán mới tìm đến bạn. Hãy tập làm quen với sự cô đơn kiêu hãnh, còn hơn là một mối quan hệ tạm bợ. Hãy im lặng, rút lui khỏi những nơi mà sự hiện diện của bạn không được trân trọng. Đó không phải là kiêu ngạo, đó là việc thiết lập ranh giới để bảo vệ linh hồn mình. Điều thứ 5, những thảm họa trong trí tưởng tượng. Bạn không phải là nhà tiên tri, nhưng bạn lại sống như thể mình biết trước tận thế. Vừa nhận một email của sếp, bạn đã hình dung cảnh mình bị đuổi việc, thất nghiệp, lang thang gầm cầu. Con cái về muộn 15 phút, bạn đã vẽ ra trong đầu đủ kịch bản tai nạn kinh hoàng. Chuẩn bị thuyết trình, bạn đã tưởng tượng cảnh mình nói lắp, bị cả khán phòng cười nhạo. Tâm trí bạn là một đạo diễn phim kinh dị tài ba. Nó liên tục sản xuất ra những bộ phim thảm họa mà ở đó bạn là nạn nhân bi thảm nhất. Và cơ thể bạn, tội nghiệp thay, nó không phân biệt được đâu là tưởng tượng, đâu là thực tế. Tim bạn đập nhanh, tay bạn run, dạ dày bạn co thắt y như thể thảm họa đang diễn ra thật. Bạn đang đau khổ 2 lần cho cùng một nỗi đau chưa chắc đã xảy ra. Một lần trong tưởng tượng và một lần nếu nó xảy ra thật. Mà thống kê cho thấy 90% những gì chúng ta lo lắng chẳng bao giờ thành hiện thực. Lo âu không ngăn chặn được tai ương của ngày mai, nó chỉ rút cạn sức lực của ngày hôm nay. Nó giống như việc bạn cứ đi vòng quanh che ô trong nhà vì sợ lát nữa trời mưa dột. Mỏi tay không? Mỏi chứ. Có ích gì không? Không hề. Triết gia Marcus Aurelius, vị hoàng đế La Mã vĩ đại, người phải đối mặt với chiến tranh và dịch bệnh, đã tự nhủ với mình rằng đừng để tương lai làm phiền bạn. Bạn sẽ gặp nó, nếu cần, bằng chính những vũ khí lý trí mà ngày hôm nay bạn đang dùng để đối mặt với hiện tại. Hãy thực hành nghệ thuật neo mình vào hiện tại. Khi nỗi sợ ập đến, hãy tự hỏi, ngay lúc này, ngay giây phút này, mình có đang an toàn không? Câu trả lời thường là có. Bạn đang thở, bạn đang ngồi đây. Không có con hổ nào đang vồ bạn cả. Tất cả chỉ là tiếng ồn trong đầu.
Hãy học cách quan sát nỗi sợ như quan sát một đám mây đen trôi qua bầu trời. Đừng chạy theo nó, đừng cố xua đuổi nó. Chỉ cần nhìn nó và bảo, lại là mày. Nỗi sợ hãi, mày chỉ là suy nghĩ thôi, mày không phải sự thật. Và rồi quay lại với công việc đang làm. Sự bình thản trước bất định chính là cảnh giới cao nhất của bản lĩnh con người. Điều thứ 6, những mối thù hằn âm ỉ đang ăn mòn nội tạng bạn. Bạn nghĩ rằng giữ sự tức giận là cách để trừng phạt người đã làm tổn thương mình. Bạn giữ khuôn mặt lạnh lùng, nuôi dưỡng ngọn lửa căm hờn trong lòng như một tấm khiên bảo vệ. Bạn nghĩ mình sẽ không bao giờ tha thứ để cho họ phải dằn vặt, nhưng tỉnh lại đi bạn của tôi. Người duy nhất đang dằn vặt ở đây là bạn. Phật gia có một hình ảnh so sánh rất hay. Giữ sự tức giận trong lòng giống như việc bạn tự uống thuốc độc nhưng lại mong người khác chết, hoặc giống như bạn cầm một hòn than nóng rực trên tay để ném vào người khác. Người bị bỏng đầu tiên chính là bạn. Những mối thù hằn âm thầm này, nó không ồn ào đâu, nó nằm im lìm dưới đáy lòng, nhưng nó rò rỉ chất độc vào từng suy nghĩ, từng giấc ngủ của bạn. Bạn thấy mệt mỏi vô cớ, bạn dễ cáu gắt với những người vô tội. Bạn nhìn đời bằng đôi mắt đầy nghi hoặc, đó là dấu hiệu của sự nhiễm độc tâm hồn. Có thể họ đã phản bội bạn, có thể họ đã chơi xấu bạn. Điều đó tệ, đúng, nhưng họ đang sống cuộc đời của họ, có khi đang cười nói vui vẻ, ăn ngon ngủ yên. Còn bạn đang biến cuộc đời mình thành một đài tưởng niệm cho nỗi đau do họ gây ra. Sự trả thù tuyệt vời nhất không phải là làm họ đau khổ, mà là bạn sống một cuộc đời hạnh phúc, trọn vẹn và không còn bóng dáng của họ trong tâm trí. Hãy buông hòn than nóng đó xuống, không cần phải gọi điện nói, tôi tha thứ cho anh. Không cần, hãy làm điều đó trong im lặng. Hãy tự nhủ với lòng mình, sự việc này đã kết thúc, mình trả lại gánh nặng này cho quá khứ. Cảm giác khi buông bỏ được mối thù hận, nó nhẹ nhõm đến mức bạn sẽ muốn khóc. Khóc vì thương bản thân mình đã phải gồng gánh quá lâu. Hãy dọn sạch ngôi nhà tâm trí của bạn, đừng để rác rưởi của người khác chiếm chỗ của niềm vui thêm một ngày nào nữa. Điều thứ 7, vạch đích ảo ảnh mang tên hạnh phúc. Chúng ta bị lừa dối, một cú lừa ngoạn mục của xã hội hiện đại. Chúng ta được dạy rằng hạnh phúc là một cái đích đến nằm ở phía cuối con đường. Khi nào mình mua được nhà, mình sẽ hạnh phúc. Khi nào mình lên chức trưởng phòng, mình sẽ hạnh phúc. Khi nào mình cưới được cô ấy, đời mình sẽ viên mãn. Và thế là chúng ta chạy thục mạng, hy sinh sức khỏe, bỏ bê gia đình, quên cả bản thân để lao về phía cái đích đó. Nhưng bạn có nhận ra điều kỳ lạ này không? Mỗi khi bạn chạm tay vào cái cột mốc đó, vạch đích lại lùi ra xa hơn. Mua được nhà rồi, bạn lại muốn cái nhà to hơn. Có xe rồi, lại muốn xe sang hơn. Đó là cái bẫy của lòng tham và sự bất an. Bạn đang hoãn lại cuộc sống của mình để chờ đợi một ngày mai huy hoàng không bao giờ đến. Bạn biến cuộc đời mình thành một phòng chờ sân bay, ngồi sốt ruột đợi chuyến bay hạnh phúc cất cánh, trong khi bỏ lỡ hoàn toàn những gì đang diễn ra ngay tại nhà ga. Người khắc kỷ không đi tìm hạnh phúc ở cuối chân trời, họ tìm thấy nó ngay dưới chân mình. Hạnh phúc không phải là sở hữu, hạnh phúc là thưởng thức, là cảm giác nắng sớm chiếu vào da mặt, là mùi cà phê thơm lừng buổi sáng, là nụ cười của con thơ khi bạn đi làm về, là sự bình yên khi đặt lưng xuống giường sau một ngày lao động lương thiện. Nếu bạn không thể hạnh phúc khi đang rửa bát, bạn sẽ không thể hạnh phúc khi đang đứng trên đỉnh vinh quang đâu. Bởi vì tâm trí bạn đã được lập trình để muốn cái tiếp theo, chứ không phải để trân trọng cái hiện tại. Hãy loại bỏ tư duy hạnh phúc điều kiện nếu thì. Hãy chuyển sang tư duy hạnh phúc hiện tiền, đừng chờ đợi nữa. Đừng chờ giảm cân xong mới yêu cơ thể mình. Đừng chờ giàu có mới cho phép mình được thảnh thơi uống trà. Cuộc đời đang diễn ra ngay lúc này, đừng để nó trôi qua trong sự chờ đợi mòn mỏi. Điều thứ 8, thói quen giải thích và chứng minh với cả thế giới. Bạn có cảm thấy mệt mỏi khi phải liên tục biên soạn những bài diễn văn trong đầu để giải thích cho các quyết định của mình không? Tại sao bạn chưa kết hôn? Tại sao bạn nghỉ việc ở công ty lớn đó? Tại sao bạn lại ăn mặc như thế này? Và thế là bạn cuống cuồng giải thích. Bạn sợ người ta hiểu lầm. Bạn sợ bị đánh giá là kẻ thất bại, kẻ lập dị hay kẻ vô ơn. Bạn muốn tất cả mọi người phải gật đầu tán thành với cuộc đời của bạn. Nhưng nghe này, cuộc đời bạn không phải là một dự án nhóm mà tất cả mọi người đều có quyền bỏ phiếu. Cuộc đời bạn là của riêng bạn. Những quyết định của bạn, hậu quả của bạn, niềm vui của bạn, chỉ mình bạn gánh vác. Khi bạn cố gắng giải thích quá nhiều, bạn đang trao quyền lực của mình cho người khác. Bạn đang ngầm nói rằng, làm ơn hãy chấp nhận tôi, nếu bạn không đồng ý, tôi sẽ cảm thấy mình sai trái. Sự trưởng thành thực sự là khi bạn nhận ra, im lặng là một câu trả lời đầy đủ. Bạn không nợ ai một lời giải thích về việc bạn đang chữa lành vết thương lòng như thế nào. Bạn không nợ ai lý do tại sao bạn thay đổi khẩu vị hay phong cách sống. Nếu ai đó thực sự yêu thương và tin tưởng bạn, họ không cần bạn giải thích. Còn nếu họ đã muốn soi mói và phán xét, thì dù bạn có giải thích đến cạn lời, họ vẫn sẽ tìm ra điểm để bắt bẻ mà thôi. Triết gia Marcus Aurelius từng viết một câu rất thấm: đừng phí thời gian tranh luận thế nào là một người tốt, hãy là một người tốt. Hãy áp dụng điều đó, đừng phí thời gian giải thích tại sao bạn sống như thế này. Hãy cứ sống tốt cuộc đời đó, hãy để kết quả lên tiếng, hãy để nụ cười bình an trên môi bạn là câu trả lời đanh thép nhất cho mọi sự nghi ngờ. Hãy học cách mỉm cười và im lặng bước đi khi gặp những câu hỏi soi mói.
Đó là sự kiêu hãnh cần thiết của một người tự do. Điều thứ 9, những thói quen ma cà rồng hút cạn năng lượng. Chúng ta thường nghĩ mình kiệt sức vì những biến cố lớn lao, nhưng không, cái chết của năng lượng thường đến từ những vết cắt nhỏ xíu mà bạn không để ý. Nó là những thói quen âm thầm, lặp đi lặp lại mỗi ngày, hút cạn sinh khí của bạn như những con ma cà rồng vô hình. Đó là thói quen cầm điện thoại lướt mạng xã hội ngay khi vừa mở mắt dậy. Bạn nạp vào đầu hàng tấn thông tin rác, sự so sánh, ghen tị, tin tức tiêu cực trước khi chân bạn kịp chạm đất. Thế là não bộ bị ngộ độc ngay đầu ngày. Đó là việc bạn nói có với những cuộc hẹn vô bổ chỉ vì cả nể, để rồi ngồi đó mà lòng như lửa đốt. Tiếc thời gian, tiếc công sức. Đó là việc bạn bỏ qua bữa sáng, uống ít nước, thức khuya thêm 30 phút chỉ để xem nốt một video vô nghĩa. Bạn nghĩ những thứ đó nhỏ nhặt. Không đâu. Tích tiểu thành đại. Một con tàu đắm không phải vì biển cả mênh mông, mà vì những lỗ giò nhỏ ở đáy tàu không được bịt lại. Năng lượng của bạn là tài sản quý giá nhất. Nó quý hơn tiền, vì có năng lượng mới kiếm ra tiền, mới yêu thương, mới tận hưởng cuộc sống được. Hãy bắt đầu rà soát lại một ngày của mình. Tìm ra những lỗ giò năng lượng đó và bịt chúng lại. Thay vì lướt Facebook đầu ngày, hãy uống một cốc nước ấm và hít thở sâu 5 phút. Thay vì đi nhậu nhẹt xã giao với những người bạn không thích, hãy về nhà ngủ sớm hoặc đọc sách. Thay vì ăn đồ ăn nhanh vội vã, hãy dành 10 phút ngồi ăn đàng hoàng. Đừng đợi đến khi sập nguồn mới lo đi sạc pin. Hãy bảo vệ năng lượng của mình một cách quyết liệt và tàn nhẫn. Sự thay đổi không cần phải là những cuộc cách mạng ồn ào. Nó bắt đầu từ việc bạn âm thầm đặt chiếc điện thoại xuống sớm hơn 1 tiếng mỗi tối. Đơn giản vậy thôi, nhưng uy lực vô cùng. Điều thứ 10, kẻ chỉ trích tàn bạo trong đầu bạn. Trong đầu mỗi chúng ta đều có một giọng nói. Nhưng buồn thay, với đa số mọi người, giọng nói đó không phải là một người bạn, mà là một cai ngục tàn độc. Khi bạn làm rơi một cái ly, giọng nói đó hét lên: đồ hậu đậu, có thế mà cũng làm không xong. Khi bạn lỡ lời trong cuộc họp, nó rỉ tai: mày thật ngu ngốc, mọi người đang cười mày đấy. Khi bạn nhìn vào gương, nó chê bai: trông mày thật thảm hại, già nua và xấu xí. Bạn đã nghe giọng nói đó bao nhiêu năm rồi? Bạn đã tin nó là sự thật bao nhiêu lâu rồi? Chúng ta thường tử tế với người lạ, bao dung với bạn bè, nhưng lại nghiệt ngã đến tàn nhẫn với chính bản thân mình. Bạn sẽ không bao giờ nói những lời cay độc đó với người bạn thân nhất của mình. Vậy tại sao bạn lại nói nó với chính mình mỗi ngày? Bạn nghĩ rằng tự chỉ trích là cách để tiến bộ, rằng phải nghiêm khắc, phải đay nghiến thì bản thân mới tốt lên được. Sai lầm, hoàn toàn sai lầm. Sự xấu hổ và tự nhục mạ không bao giờ sinh ra động lực bền vững. Nó chỉ sinh ra sự trầm cảm và lo âu. Bạn không thể trồng một cái cây khỏe mạnh bằng cách tưới axit vào gốc rễ của nó. Đã đến lúc sa thải kẻ chỉ trích đó và thuê một huấn luyện viên mới cho tâm trí. Khi bạn vấp ngã, thay vì chửi rủa, hãy nói: không sao, mình làm lại được. Bài học ở đây là gì? Khi bạn mệt mỏi, thay vì ép buộc, đứng dậy làm đi đồ lười biếng, hãy nói: mình cần nghỉ ngơi một chút để đi xa hơn. Carl Jung từng nói: tôi không phải là những gì đã xảy ra với tôi là những gì tôi chọn trở thành. Bạn có quyền chọn cách đối thoại với chính mình. Hãy biến tâm trí thành một nơi trú ẩn an toàn, nơi bạn được động viên, được thấu hiểu, chứ không phải là một chiến trường nơi bạn luôn là kẻ thua cuộc. Sự thay đổi này cần diễn ra âm thầm, bên trong hộp sọ của bạn. Mỗi khi giọng nói tiêu cực cất lên, hãy nhận diện nó, mỉm cười và nhẹ nhàng điều chỉnh nó. Sự dịu dàng với bản thân chính là nguồn gốc của mọi sức mạnh nội tại. Điều thứ 11, nhu cầu luôn luôn phải đúng. Có một cơn nghiện còn khó cai hơn cả rượu hay thuốc lá, đó là cơn nghiện được đúng. Khi tranh luận, tim bạn đập nhanh, máu dồn lên não. Bạn cảm thấy nếu mình không chứng minh được đối phương sai, không ép họ phải thừa nhận chân lý của mình, thì cái tôi của bạn sẽ vỡ vụn. Bạn sẵn sàng lao vào những cuộc khẩu chiến trên mạng xã hội với những người lạ hoắc, thức đến 2 giờ sáng gõ những dòng bình luận đầy hàn học chỉ để chứng minh quan điểm của mình là chân lý. Nhưng hãy tự hỏi mình câu này: bạn muốn mình đúng hay bạn muốn mình hạnh phúc? Trong rất nhiều trường hợp, hai điều này không đi cùng nhau. Việc cố gắng chứng minh mình đúng thường phải trả giá bằng sự bình yên, bằng mối quan hệ, bằng thời gian quý báu mà bạn không bao giờ lấy lại được. Thắng một cuộc tranh cãi với người phối ngẫu, nhưng để lại sự tổn thương và xa cách trong gia đình, liệu có đáng không? Thắng một đồng nghiệp trên bàn họp, nhưng gieo vào lòng họ sự thù ghét, liệu có khôn ngoan không? Người khắc kỷ hiểu rằng chân lý tự nó tồn tại, không cần ai bảo vệ bằng sự giận dữ. Mặt trời vẫn mọc đằng đông, dù có ai đó cãi rằng nó mọc đằng tây. Việc của bạn không phải là đi chỉnh sửa thế giới, việc của bạn là giữ cho tâm mình không bị lay động bởi sự sai lệch của người khác. Hãy tập buông bỏ nhu cầu chiến thắng trong các cuộc tranh luận vô bổ. Khi thấy ai đó nói sai hoặc có quan điểm trái ngược, thay vì nhảy dựng lên phản bác, hãy thử im lặng, hãy mỉm cười. Một nụ cười bao dung, hãy nói: có thể bạn đúng, hoặc đơn giản là không nói gì cả và chuyển chủ đề. Đó không phải là sự hèn nhát hay ba phải, đó là sự tiết kiệm năng lượng đỉnh cao. Bạn rút lui khỏi cuộc chiến của cái tôi để bảo toàn sự tĩnh lặng của tâm hồn. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy mình nhẹ nhõm thế nào khi không còn phải gồng mình lên làm cảnh sát chân lý cho cả thế giới nữa. Hãy để họ sai,
Đó là quyền của họ, còn quyền của bạn là được bình yên. Điều thứ 12, sự so sánh độc hại trên mạng xã hội. Bạn mở điện thoại lên, đập vào mắt là hình ảnh cô bạn cũ đang vi vu ở trời Âu, anh đồng nghiệp vừa tậu xe hơi mới, hay một đứa em kém tuổi vừa khởi nghiệp thành công rực rỡ. Tự nhiên, bữa cơm đạm bạc trước mặt bạn trở nên nhạt thếu. Căn phòng trọ của bạn trở nên chật chội và ngột ngạt. Bạn nhìn vào gương và thấy một kẻ thất bại đang nhìn lại mình. Đó là con quái vật mang tên so sánh. Trong thời đại số này, chúng ta đang so sánh hậu trường lộn xộn, đầy rắc rối của mình với đoạn trailer được cắt dựng, chỉnh sửa lung linh của người khác. Bạn đang so sánh chương một đầy khó khăn của mình với chương 20 thành công của người ta. Một sự so sánh khập khiễng và tàn nhẫn. Bạn không biết đằng sau nụ cười rạng rỡ trên Facebook kia là những đêm mất ngủ, những khoản nợ hay những nỗi cô đơn không thể tỏ bày. Mạng xã hội là một sân khấu lớn, ai cũng muốn khoe ra cái tốt đẹp nhất. Không ai chụp ảnh hóa đơn tiền điện chưa đóng hay khuôn mặt sưng húp vì khóc lóc để đăng lên cả. Khi bạn so sánh, bạn đang từ chối cuộc đời của chính mình. Bạn đang nói với vũ trụ rằng tôi không trân trọng những gì tôi đang có, và đó là công thức hoàn hảo cho sự bất hạnh. Mỗi loài hoa có một mùa nở riêng, hoa đào nở mùa xuân, hoa cúc nở mùa thu. Bạn không thể bắt hoa cúc nở vào mùa xuân, cũng như không thể so bì tại sao mình chưa thành công như người khác. Bạn có múi giờ của riêng mình. Có người thành công năm 20 tuổi nhưng ra đi năm 40 tuổi. Có người lận đận đến năm 50 tuổi mới tìm thấy sứ mệnh và sống thọ đến 90 tuổi. Ai nhanh hơn ai? Không ai cả. Hãy loại bỏ âm thầm thói quen soi mói đời tư người khác. Hãy mạnh dạn hủy theo dõi những tài khoản khiến bạn cảm thấy tự ti, dù đó là bạn bè hay người nổi tiếng. Hãy lọc sạch bảng tin của mình, biến nó thành nơi truyền cảm hứng hoặc kiến thức, chứ không phải là nơi nuôi dưỡng sự đố kỵ. Hãy quay về chăm sóc khu vườn của chính mình, tưới nước cho nó, nhổ cỏ cho nó. Khi bạn tập trung vào việc làm cho cỏ nhà mình xanh hơn, bạn sẽ chẳng còn thời gian để ý xem cỏ nhà hàng xóm xanh thế nào nữa. Và đó mới là lúc bạn thực sự bắt đầu sống. Điều thứ 13, căn bệnh ôm rơm dặm bụng, sự cam kết quá mức. Bạn có phải là kiểu người luôn miệng nói được thôi, để đó tôi làm cho, không sao đâu, trong khi lòng đang gào thét tôi mệt lắm rồi. Bạn sợ làm phật lòng người khác. Bạn sợ nếu từ chối, bạn sẽ trở thành kẻ ích kỷ, xấu xa hoặc không còn được yêu mến nữa. Bạn định nghĩa giá trị bản thân bằng mức độ hữu dụng với người khác. Và kết quả là gì? Lịch trình của bạn dày đặc những việc không tên của thiên hạ. Năng lượng của bạn bị xé nhỏ ra trăm mảnh. Bạn sống cuộc đời của một kẻ phục vụ không lương cho thế giới, bỏ bê chính vị khách VIP. Quan trọng nhất là bản thân mình. Bạn kiệt sức nhưng lại cảm thấy tội lỗi nếu dám nghỉ ngơi. Đây là một cái bẫy tâm lý nguy hiểm. Khi bạn nói có với tất cả mọi người, bạn đang nói không với chính mình. Bạn đang bán rẻ thời gian và sức khỏe của mình với cái giá rẻ mạt là vài lời cảm ơn xã giao hoặc sự yên ổn giả tạo. Hãy nhớ điều này. Không là một câu hoàn chỉnh. Nó không cần đi kèm với lời giải thích, lời xin lỗi hay lời hứa hẹn bù đắp. Bạn có quyền từ chối một cuộc nhậu, một nhờ vả mượn tiền, một lời mời đám cưới của người bạn 10 năm không gặp, chỉ đơn giản vì bạn không muốn hoặc bạn cần nghỉ ngơi. Sự tôn trọng thực sự không đến từ việc bạn dễ dãi, mà đến từ việc bạn có nguyên tắc. Khi bạn bắt đầu thiết lập ranh giới, những kẻ lợi dụng sẽ bỏ đi tốt thôi, nhưng những người trân trọng bạn sẽ ở lại và tôn trọng thời gian của bạn hơn. Hãy bắt đầu loại bỏ âm thầm những trách nhiệm không thuộc về mình. Hãy trả lại gánh nặng cho chủ nhân của nó. Hãy tập thói quen dừng lại 3 giây trước khi nhận lời bất cứ điều gì và tự hỏi, nếu mình làm việc này, mình có đánh mất chính mình không? Hãy dũng cảm bảo vệ lãnh thổ bình yên của bạn. Đó không phải là ích kỷ, đó là tự bảo tồn. Điều thứ 14, cái vỏ ốc cũ kỹ, bản dạng bạn đã lớn vượt. Còn tôm hùm, khi lớn lên, cái vỏ cứng của nó sẽ trở nên chật chội và đau đớn. Để tiếp tục sống và phát triển, nó buộc phải tìm một nơi ẩn nấp an toàn, lột bỏ cái vỏ cũ, chịu đựng sự yếu mềm, trần trụi trong một thời gian để hình thành cái vỏ mới lớn hơn. Con người cũng vậy, có những giai đoạn bạn cảm thấy ngột ngạt trong chính con người hiện tại của mình. Những sở thích cũ không còn vui, những người bạn cũ không còn tiếng nói chung, công việc cũ không còn mang lại ý nghĩa. Bạn cảm thấy lạc lõng, trống rỗng như đang mặc một chiếc áo quá chật. Đó là tin mừng. Đó là dấu hiệu cho thấy tâm hồn bạn đã lớn, đã phát triển vượt quá cái vỏ hiện tại. Nhưng nỗi sợ hãi thường giữ chân chúng ta lại. Chúng ta sợ thay đổi, chúng ta sợ bị gọi là kẻ thay lòng đổi dạ, chúng ta sợ mất đi sự quen thuộc. Bạn cố gắng níu kéo con người cũ, bạn vẫn đi đến những nơi cũ, vẫn cười nói những câu chuyện cũ, nhưng trong lòng thì nguội lạnh. Bạn đang cố nhét mình vào lại cái vỏ đã chật chội. Điều đó chỉ gây ra đau đớn và kìm hãm sự phát triển của bạn mà thôi. Hãy can đảm như con tôm hùm. Hãy tìm cho mình một khoảng lặng, một không gian riêng tư và bắt đầu quá trình lột xác. Hãy chấp nhận rằng mình đã thay đổi, rằng bạn không còn là cậu bé ham chơi ngày nào, rằng bạn không còn là cô gái yếu đuối cần dựa dẫm, rằng bạn đã có những giá trị mới, tầm nhìn mới. Bạn không nợ quá khứ sự trung thành mù quáng, bạn nợ tương lai sự dấn thân. Đừng cảm thấy tội lỗi khi bạn không còn phù hợp với những người bạn cũ.
Đừng sợ hãi khi phải bước đi một mình trên con đường mới. Sự cô đơn lúc này là cái kén cần thiết để bạn hóa bướm. Hãy loại bỏ âm thầm những cái mác cũ kỹ mà người đời hoặc chính bạn đã dán lên mình. Hãy để bản thân được tái sinh. Điều thứ 15, nỗi khiếp sợ mang tên bắt đầu lại. Và cuối cùng, điều khó khăn nhất nhưng cũng vĩ đại nhất, sự sợ hãi phải bắt đầu lại từ con số 0. Bạn đã đi nhầm đường 5 năm, 10 năm. Bạn đã chọn sai nghề, cưới sai người, tin sai niềm tin. Và khi nhận ra điều đó, bạn đứng chết chân. Bạn nghĩ, mình đã quá già để bắt đầu lại, mình đã đầu tư quá nhiều thời gian vào đây rồi, bỏ đi thì phí quá. Đây là tư duy chi phí chìm, sunk cost fallacy. Bạn tiếc cái quá khứ đã mất, nên bạn quyết định hy sinh nốt cả tương lai còn lại để bảo vệ cái sai lầm đó. Đó là một sự tính toán lỗ vốn khủng khiếp nhất của đời người. Bắt đầu lại không phải là thất bại. Bắt đầu lại là bạn đang cho mình thêm một cơ hội để sống đúng nghĩa. Ở tuổi 30, bạn đổi nghề. Không sao cả. Ở tuổi 40, bạn ly hôn để tìm tự do. Dũng cảm lắm. Ở tuổi 50, bạn mới bắt đầu khởi nghiệp. Tuyệt vời. Ở tuổi 60, bạn mới bắt đầu học ngoại ngữ. Đáng khâm phục. Không bao giờ là quá muộn để trở thành con người mà lẽ ra bạn nên trở thành. Đừng để con số tuổi tác hay định kiến xã hội giam cầm bạn trong một cuộc đời mà bạn đã chán ngấy. Sợ hãi là bình thường, chân bạn sẽ run, tim bạn sẽ đập mạnh khi bạn bước những bước đầu tiên trên con đường mới. Nhưng hãy nhớ, thà run rẩy bước đi về phía ánh sáng còn hơn đứng vững vàng trong bóng tối ngục tù. Hãy loại bỏ âm thầm cái suy nghĩ rằng đời mình đã an bài. Chưa đâu, chừng nào bạn còn thở, chừng đó bạn còn quyền viết lại kịch bản đời mình. Đừng thông báo dùm beng, đừng thề thốt, hãy cứ âm thầm chuẩn bị, âm thầm học hỏi, âm thầm rẽ hướng. Và một ngày nào đó, khi bạn đứng ở một đỉnh cao mới, nhìn lại, bạn sẽ thầm cảm ơn bản thân vì đã dám can đảm nhấn nút reset cuộc đời. 15 điều trên, nghe thì nhiều, nhưng tự chung lại chỉ là một hành trình duy nhất, hành trình trở về với chính mình. Chủ nghĩa khắc kỷ không dạy chúng ta trở thành những hòn đá vô cảm, nó dạy chúng ta trở thành những người làm vườn thông thái, biết nhổ bỏ cỏ dại những điều tiêu cực, dư thừa và vun trồng những đóa hoa phẩm hạnh, trí tuệ, nội lực. Cuộc đời này ngắn lắm, ngắn đến mức tàn nhẫn. Đừng dành nó để sống cho người khác, để dằn vặt về quá khứ hay để sợ hãi tương lai. Hãy sống ngay lúc này. Hãy cắt bỏ những sợi dây vô hình đang trói buộc đôi cánh của bạn. Hãy làm điều đó ngay hôm nay. Không cần ồn ào, không cần kèn trống. Hãy để sự thay đổi diễn ra trong tĩnh lặng, sâu thẳm và kiên định. Bởi vì sự im lặng của một hạt mầm đang vươn lên phá vỡ lớp đất dày. Nó mạnh mẽ hơn bất kỳ tiếng sấm nào. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe những dòng tâm sự này trên kênh Nhịp Sống Khắc Kỷ. Nếu video này chạm được đến một góc khuất nào đó trong tâm hồn bạn, hãy để lại một dấu chấm hoặc chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận. Sự im lặng của bạn rất quý giá, nhưng tiếng nói chia sẻ của bạn cũng có thể là ngọn đèn soi sáng cho ai đó đang lạc lối. Hãy sống mạnh mẽ, sống thật và sống bình yên. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.